Kính chào quý vị và các bạn. Chương trình Như Chưa Hề Bố Của Chillies số 111 xin được bắt đầu từ đây, công viên Hoàng Văn Thụ, thành phố Hồ Chí Minh. Bây giờ là hơn 6 giờ sáng và khi mà hẹn mọi người ra đây quay phim thì thực sự là tôi rất là sợ phải chứng kiến những em bé mưu sinh như là đánh giày, bán vé số hay là làm những việc vặt. Nhưng rất là may cho đến bây giờ thì chúng tôi vẫn chưa phải gặp một em nào. Và công viên Hoàng Văn Thụ thì nằm giữa hai trục đường chính và bây giờ thì rất là khang trang. Nhưng mà trước đây thì đây đã là một tụ điểm, hay đúng hơn là một nơi mà các em bé cơ nhỡ lang thang thường hay tụ tập. Cách đây 7 cây số về phía đằng kia là bến xe miền Đông. Hôm nay chúng ta sẽ nói về những em bé thiệt thòi, bị thất lạc. Một chút nữa thì chúng ta sẽ gặp một người phụ nữ trẻ. Cô ấy bây giờ thì đã là mẹ của 2 con rồi. Nhưng mà cách đây 10 năm thì cô ấy đã xảy nhà đến bến xe miền Đông. Và sau đó thì công viên Hoàng Văn Thụ này là cái điểm lưu lạc đầu tiên trong đời của cô ấy. Và thực sự là đến bây giờ thì tôi cũng không biết rằng là hoàn cảnh của Ngọc lúc bấy giờ là như thế nào. Em đã hoảng sợ khi mà đến đây hay là em đã vô tư đi khỏi nhà? Và nếu mà vô tư đi khỏi nhà thì là vì sao? Em Ngọc. Em chào chị ạ. Em là Khánh hả? Dạ. Chồng Ngọc. Hai em đi chuyến xe đêm hả? Dạ không, tụi em đi xe máy ạ. Từ Bảo Lộc. Vâng. Thế hôm nay ai trông hai bé? Dạ, 2 đứa nhỏ ở với ông bà nội ạ. Ông bà nội chưa? Dạ. Cách ông bà có khoảng 10 cây số. Đất em mượn ạ. Những người Bảo Lộc thì bây giờ đang sống ở đâu? Tụi em bán rau củ ạ. Sáng sớm chồng em ra ngoài chợ đầu mối lấy rau về. Xong rồi bỏ xỉ ít bán. Thế nào mà lại gặp hai em gặp nhau? Hai em làm chung ạ. Thì em làm chung. Ở đây làm gì? Làm ở trong lò bánh, làm bếp bánh. Ở trong trường mà mình không học phổ thông nữa là người ta cho đi học nghề ạ. Nếu mà nhìn bình thường như thế này gặp hai em ngoài đường thì chắc chắn không ai nói rằng là Ngọc lại thất lạc gia đình từ bé đến như thế đúng không? Lúc nào thì em biết là Ngọc là người thất lạc gia đình? Là lúc Mới quen. mới quen là tụi em đã thẳng thắn với nhau là như thế rồi. Thế là em phải bù đắp cho Ngọc nhiều hơn nữa đấy. Trách nhiệm của em nhiều lắm đó. Thế và bây giờ nói lại về cái công viên này. Đây là cái điểm đầu tiên mà Ngọc đã đến. Cái ngày hôm mà Ngọc đến đây á thì chị hỏi thật là lúc ấy em có khóc không? Giống như một đứa trẻ mà bị thất lạc gia đình ấy, biết là Không. mình không khóc. Dạ. Vì sao em không khóc? Không cảm thấy lo sợ? Tại vì chưa, lúc đó vẫn còn ngây thơ lắm. Cứ nghĩ mình đang đi chơi thôi ạ. Lúc đó em không nhớ nữa, nhưng mà không biết là tại sao mà mấy anh chị sinh viên lại hỏi. Cũng chả biết. Thì mấy anh chị lại hỏi thì mấy em mới kể là bị như đi lạc như thế. Thì mấy anh chị lại dẫn về phòng trọ, cho ăn cơm, cho tắm rửa, xong rồi cũng chải đầu chải tóc cho. Xong rồi em cũng không nhớ là vài ngày sau hay là ngày hôm sau nữa thì bạn đó nhặt được tiền, nhặt được vài đồng lại mua kem xong rồi em xin miếng mà không cho. Con nít mà không cho thì lại giận dỗi, lại bỏ đi. Từ nhà đó đi ra hẻm xong rồi Tại cái phòng trọ của anh vâng, Sinh Thiên đó. đi ra khỏi đó xong rồi lại đi lang thang một tí quay lại quên mất đường vào nhà lại. Em cũng không nhớ em có khóc không nữa, mà đi lạc mãi một hồi lại nằm ngủ trên một băng ghế, cũng đông người. Lúc ngủ dậy thì thấy có mấy anh mặc đồ xanh xanh ấy, Cảnh sát thì đó. lại hỏi. Vâng, lại hỏi thì em cũng kể như thế. Xong rồi mấy anh cũng cu mang em chừng vài ngày, cũng chụp hình đăng tin lên tìm người lạc, Tức là đưa tìm em người thân. vào đồn Vâng công ạ. an đó. Thời gian thì không ai đến nhận thì mấy anh lại gửi em vào trung tâm. Em có nhận thấy cả một cái quá trình như vậy cho đến lúc mà em vào đến làng thiếu niên đấy. Dạ. Thì lúc nào là lúc em thực sự ý thức được là mình thôi thế là hết đường về nhà rồi? Lúc vào trong đó ở là em biết rồi. Em biết là em bị lạc luôn rồi. Nhưng mà vẫn không cảm thấy là mất mát gì hết, vẫn vui vẻ bình thường. Tại vì hồi xưa ở nhà thì cũng không được ăn ngon mặc ấm ấy. Cho nên là vào trong đó thì vừa được ăn nhiều này, vừa trái cây này nọ, quần áo đẹp là cũng thích. Cũng chưa biết, nói chung là mình cũng biết mình lạc rồi nhưng mà chưa biết buồn. Chưa biết được là mất mát. Thì thực sự là mình chưa buồn về phần mình, nhưng có lúc nào thoáng nghĩ rằng là thì mẹ sẽ đang như thế nào, mẹ đang lo lắng hoặc là... Sau này thì có, sau này lớn lên rồi ý thức được rồi. Cũng có vài lần muốn đi tìm mẹ lắm nhưng mà không có điều kiện ấy.
lâu lâu em đi chơi Vũng Tàu em vẫn hay đi khắp hết, nhưng mà cũng không nhớ nổi là địa điểm đó đâu, hoặc là nó đã thay đổi rồi hay sao đó. Cũng có vài lần đi tìm nhưng mà không có kết quả. Hồi xưa em chỉ bỏ nhà đi loanh quanh ở đó thôi, là đến tối mẹ em tìm được. Chỉ có duy nhất đợt đó em bỏ đi luôn, với lại một đợt bị thầy sư dụ nữa, là thế thôi. Cái hồi mà bị thầy sư dụ là lúc đấy em mới chỉ độ 4 tuổi đúng không? Vâng ạ, nhưng em vẫn còn nhớ được tí. Nhưng mà khi đó thì có sợ không? Hay là cũng coi như bình thường? Lúc thầy sư đánh thì sợ. Vâng, còn bình thường thì chỉ đi xin ăn chung với ổng thôi. Ổng hay bả gì cũng chạy. Em lấy chồng lên trên đó 4 năm là em không đi nữa. Vừa bầu xong rồi đẻ con nhỏ xong rồi lại bầu tiếp. Ngọc được đưa tới trường mầm non 4 trước năm 75 là cô nhi viện Gò Vấp, chuyên nuôi trẻ mồ côi cơ nhỡ. Từ lúc này, Ngọc đã hoàn toàn chỉ có một mình vì đã cãi nhau với đứa bạn bán vé số cùng phiêu lưu từ Vũng Tàu lên đây. Vào. Anh chưa vào bao giờ nhỉ? Nhiều người mới vào làm. Dạ, chào cô. Chào thầy ạ. Chào cô ạ. Chào má ạ. Hay ạ. Những ai đã từng lớn lên trong mái ấm mầm non 4 đều có phần coi các thầy cô như ba mẹ thứ hai của mình. Thầy cô khỏe không ạ? Sao hôm nay thầy ốm đó? Rồi, có ai cho ăn đâu mà không ốm. Thầy Nhật, 23 năm công tác tại trường. Cô Nhung, 41 năm. Thầy cô hy sinh cả cuộc sống riêng để ở đây chăm chút cho các em, nuôi ăn, chăm bệnh, dạy từ văn hóa đến may vá, múa hát. Cho các con cái họ là cô hiệu trưởng, nên Ngọc bây giờ tên là Mai Thị Ngọc. Ngọc đã học ở trường 6 năm liền, cho đến năm 2003 em mới chuyển lên trường Thiếu niên Thủ Đức trước khi học thành nghề và xin ra xã hội tự lập. Vào khoảng năm 1997 ấy, khi Ngọc nhập trường, học sinh hầu hết là các em lành lặn. Chỉ gần đây, trường mới được giao tiếp nhận các em bé từ 1 ngày tuổi bị bỏ rơi trong các bệnh viện và có nhiều bệnh tật trong người. Lớp học này là lớp học của các em tỉnh táo nhất trong trường. Thầy cô đã dùng tình yêu thương và sự kiên trì của mình dạy dỗ các em thành những đứa trẻ tươi vui, cư xử mẫu mực. Đây ạ, lớp hồi xưa tụi em học đây. Đây ạ. Thì cứ ngồi xếp hàng thôi. Một hàng thì có một tổ trưởng. Vâng. Thế hồi xưa là chưa có bàn à? Chưa có bàn à, chỉ ngồi dưới đất thôi. Mọi sinh hoạt đều dưới đất hết. Cũng có mấy cái kệ đựng đồ chơi này nọ. Thầy Nhật ạ. Vâng. Về thấy bọn trẻ tội quá. Vâng. Tội hơn lớp hồi xưa tụi em nhiều. Các em là chỉ có thất lạc thôi, còn lại Vâng. đây là bệnh. Hai chị em đây. Đây, hai con rồi ạ. Trời ơi. Nhớ ngày nào mới đi đám cưới đây. Nó giỏi hơn thầy đó. Cái này là Ngọc á. Đây em đây ạ. À Ngọc đây, Thủy đây. Vâng. Hai bạn thân nhau đấy. 4 năm trước, thầy cô đã lên Bảo Lộc với vai trò nhà gái trong đám cưới của Ngọc. Thủy nè. Đúng rồi, hai đứa mà hát chung. Còn bức ảnh này, Ngọc đã gửi cho chương trình để nói rằng em chính là bé Ngọc đang được chương trình đăng tìm. Ảnh này, một bên là hình con gái 4 tuổi của Ngọc và một bên là hình cô bé Ngọc đi lạc, đăng trên website hãy lên tiếng.vn. Hồi xưa em vẫn biết đó là Vũng Tàu, em không nhớ cụ thể chính xác. Em nhớ là cái cuộc sống của em lúc trước đi lạc nó như thế nào? Thì em ở với mẹ. Ở với mẹ thì ở trọ chung với một cô nữa. Vâng. Thì bán vé số. Vâng. Hồi xưa thì em nhớ em tên Ngọc. Nhưng mà không hay gọi Ngọc, gọi là cúp B thôi. Cúp B. Vâng, vâng. Mẹ với mọi người đều gọi em thế.
Anh thì tên Bình, mẹ tên Út, ba tên Công. Hồi nhỏ mà em hay quậy lắm, quậy với hay bán được xong rồi lại lấy tiền đi á, cho nên là mẹ đánh. Thì hồi xưa nghĩ mẹ không thương, xưa còn nhỏ mà. Bây giờ lớn có con rồi thì mới biết. Mình cũng hay mắng hay quát con mình, nó lâu lâu nó lì, nó không nghe lời thì mình quát nó thôi. Giờ thì mẹ nào mà không thương con, đẻ được 2 đứa con mang nặng đẻ đau rồi thì mới hiểu được cảm giác của mẹ. Nên mình thấy cũng thương mẹ. Đi ra xã hội thì cũng là nguy hiểm đấy chứ. Vâng ạ. Bắt cóc cơ mà. Nhưng mà sau đấy mẹ vẫn đi. Vâng. Mẹ vẫn cho em đi tiếp. Nhiều khi lúc đó cuộc sống khó khăn quá, một mình mẹ mà phải lo tiền nhà trọ. Hồi xưa bán vé số thì cũng đâu có lời được bao nhiêu. Trong câu chuyện của em thì hầu như không có nói đến ba. Dạ, em hồi xưa em chỉ ở với mẹ thôi ạ. Còn ba thì chỉ lâu lâu tới rước em đi chơi 1-2 lần thế thôi. Vâng. Vậy anh Bình thì ở với ba hay không? Anh Bình em cũng chả biết, chỉ nhớ một lần duy nhất là có về quê chơi thì được anh dắt đi hội chợ chơi thế thôi ạ. Vậy thì nếu mà được làm lại một cái gì đó thì em sẽ làm lại việc gì? Được làm lại ạ. Được làm lại thì em sẽ không bước lên chuyến xe đó. Bây giờ mà nếu mà khuyên lại các bạn nhỏ như em đó, cái thời mà 6-7 tuổi đấy, nếu mà khuyên được các bạn đấy để cho các bạn đừng rơi vào cái cảnh thất lạc gia đình như mình, cô độc trong cuộc đời như mình, thì em sẽ khuyên các bạn cái gì? Khuyên thì bây giờ nói ra thì do suy nghĩ thôi. Mình khuyên thế nhưng mà bọn trẻ nó chưa có ý thức được đâu. Bây giờ được đi xong thả, được vui chơi rồi có tiền trong người là đã thích rồi, cho nên là không ý thức được là sau này, cuộc sống sau này. Nhưng mà nếu mà khuyên được thì mong các bố mẹ trông con cẩn thận hơn, để ý đến con mình, đừng có để nó xa vòng tay mình quá, hối hận cả đời. Nhưng mà nhiều khi thoáng ra thấy xa mẹ cũng tốt, em thích nghi cuộc sống mới cũng được. Nói chung em bây giờ sao cũng được, có mẹ em vẫn phải sống, mà không có mẹ em vẫn phải sống, phải con mình nữa, cho nên là dù gì mình cũng phải sống thôi. Cho nên là em chọn cách sống vui vẻ hơn, hòa nhập với mọi người, tự mình tìm niềm vui cho mình. Em may có bố mẹ chồng thương yêu, chồng em tuyệt vời, cho nên là đối với em thế là được. Khi mà em muốn tự an ủi mình, lúc mà buồn trong cuộc sống, khi em muốn được tự an ủi mình thì em sẽ nhớ về mẹ, em nhớ đến cái câu nào mà mẹ nói với em hồi xưa? Đó em không nhớ. Em không nhớ được. Vâng. Như hồi xưa chia tay mối tình đầu tiên ấy là vì em mồ côi, cho nên là cũng tủi thân lắm. Thì lúc đó nếu mà có mẹ thì mình lại khác, nhưng mà sau này nghĩ lại thì cái đó lại là may mắn. Nếu mà người ta với mình thật lòng ấy, thì hoàn cảnh của mình sao người ta cũng cho qua được hết. Nhưng mà nhờ có thế thì em mới gặp chồng em. Đúng là đời đúng là có bù trừ. Vâng ạ. Mình không trách được cái gì cả, mình cũng chẳng trách được ai, mình cũng không có trách được ngay cả mẹ nữa, không trách được ba. Nhưng mà thực sự là cái sự gọi là khao khát của mình vẫn muốn nhiều hơn chứ. Thế nếu mà muốn được nhiều hơn thì em muốn cái tuổi thơ lúc mà trước khi em đi làm em muốn tuổi thơ em là như thế nào? Em muốn có đầy đủ ba với mẹ. Hồi xưa gặp ba thì ba cũng lâu lâu gặp thì thấy ba cũng thương lắm. Về với mẹ thì mẹ lại không thể hiện tình cảm đó hơn. Có thể là do mình ở với mẹ, còn ba thì lâu lâu mình mới gặp, cho nên là dù sao thì cả gia đình có ba với mẹ thì vẫn hạnh phúc hơn. Thưa quý vị, tạm chia tay với chị Thu Yên và em Ngọc. Chúng tôi xin mời quý vị sẽ cùng quay trở lại với trường quay S8 tại Trung tâm Truyền hình Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, và một trong những lĩnh vực hoạt động có hiệu quả của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly là hoạt động kết nối tìm kiếm gia đình cho những trẻ em cơ nhỡ được đưa vào các trung tâm bảo trợ xã hội của nhà nước. Và chúng tôi khẳng định rằng là không một ai có thể thay thế hoàn toàn cha mẹ ruột thịt, và cũng không một mái nhà hay là ngôi trường nào có thể thay thế hoàn toàn cho tổ ấm gia đình mà các em không có được. Nhưng nếu như không có những thầy cô, những trung tâm bảo trợ thiếu niên nhi đồng thì các em không thể có đủ sự tự tin để lớn lên thành người, thưa quý vị. Đến nay thì Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly đã tìm ra người thân cho hàng chục em bé sống trong các trung tâm thiếu niên và những người từng là học sinh từ các trung tâm này ra. Cách đây 6 năm, chúng tôi đã dành 2 chương trình đặc biệt nói về những trẻ em là học sinh Trung tâm Giáo dục Dạy nghề Thiếu niên thành phố, tức là Thiếu niên 3. Chương trình đã thông báo 13 trường hợp trẻ em không người nhận. Và sau khi thông báo trên sóng truyền hình thì có 5 trường hợp người thân đến nhận và đón các em về nhà. Còn lại 8 trường hợp thì hiện nay không còn em nào ở lại trung tâm. Trong đó đa số là đã học nghề xong và sinh hồi gia, tức là các em sinh ra xã hội tự lập. Và trong chương trình số 41, em Đức, học sinh lớp 8, đã đoàn tụ với ba mẹ và em của mình. Thì nay sau 6 năm, em đã học xong năm thứ 2 Đại học Quản trị Kinh doanh. Cha mẹ em cũng đã rút kinh nghiệm để các em thấy gia đình là ấm áp. Và kính thưa quý vị, đến tham dự chương trình ngày hôm nay còn có một người cũng là một học sinh của Trung tâm Giáo dục và Dạy nghề Thiếu niên Thành phố Hồ Chí Minh, đã có nghề và hồi gia từ năm 2003, đã có gia đình nhỏ và hạnh phúc. Đó là em Bình. Chúng ta sẽ cùng gặp Bình nhé. Anh mời người Bình ngồi đây. Lâu rồi thì Bình có ghé thăm lại ngôi trường của mình hay không? Dạ thì em cũng có đi ngang qua nhiều lần lắm, nhưng mà không có vô trực tiếp ở trường. Em không dám vô thăm trực tiếp ở trường vì em sợ nhớ là nhiều cái câu chuyện, đúng không? Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng với nhà báo Thu Uyên sẽ cùng quay trở lại với nơi từng là mái ấm của hàng ngàn thiếu niên gia đình. Mời Bình cùng quay lại đi thăm trường mình nhé. Thưa quý vị và các bạn, chúng tôi vẫn đang có mặt ở đường Nguyễn Văn Bảo, quận Gò Vấp. Chúng tôi vẫn gọi cái 100 mét đầu tiên của đường Nguyễn Văn Bảo này là đoạn đường của những ấu nhi và những thiếu niên thiệt thòi. Phía bên này, cách có 8 mét mặt đường nhựa thôi là Trung tâm nuôi dưỡng bảo trợ trẻ em Gò Vấp mầm non 4 mà chúng ta vừa mới vào. Nơi mà hiện nay đang nuôi dưỡng 236 em bị tật nguyền, bị bỏ rơi từ lúc còn sơ sinh hoặc là từ lúc rất bé. Còn phía bên này thì là Trung tâm Giáo dục Dạy nghề Thiếu niên thành phố mà chúng tôi vẫn gọi là Thiếu niên 3. Hiện nay đang là nơi tạm cư của thiếu niên từ 5 cho đến 15 tuổi mà công an đã thu gom trên đường phố khi các em đang đi ăn xin, cơ nhỡ không nơi nương tựa. Và như là Hồng Phúc đã nói thì quả thật là Thiếu niên 3 đối với chúng tôi có rất nhiều kỷ niệm. Một đội viên đội tìm kiếm của chúng tôi là anh Nguyễn Văn Linh thì vốn là học viên của trường này. Và nếu mà kể cả trường hợp của Nguyễn Văn Linh thì chúng tôi đã đoàn tụ được 7 cựu học viên của trường Thiếu niên 3. Chào thầy Trương. Chào chị. Bao nhiêu năm rồi ạ? Cũng 6 năm rồi đấy 6 năm rồi. Vâng, thì trường cũng thay đổi nhiều quá. Trường thì sau này được chỉnh trang lại một số hạng mục. Trẻ ở đây thì cũng ngày được nuôi dưỡng tốt hơn. Rồi công tác đào tạo. Sân bóng này là mới này. Sân bóng này thì vừa mới được tổ chức WLO tài trợ cho tụi em vừa năm rồi. Vậy ạ. Hôm nay bọn mình đến là xem có học viên nào cần tìm kiếm á. Rồi mời chị vô đây phòng quản lý học viên. Bây giờ là bao nhiêu cán bộ vậy ạ? Dạ hiện tại thì bộ phận văn phòng em gồm có 6 cán bộ. Thì gồm có 4 cán bộ chuyên mảng về tham vấn. Thì hiện tại thì quân số bên em đang quản lý là 93 trẻ. Thì trong đó thì có 19 trẻ là chưa liên hệ được gia đình. Như một số cái em thì không nhớ gì hết nhưng lại không mô tả được khu vực để cho thầy cô để tìm kiếm. Cha không biết tên, mẹ không biết tên, có 3 anh, 2 chị, 3 em không nhớ tên. Thực ra ấy, các em đây mà tuổi từ 5 lên ấy, thì là bình thường là các em phải có trí nhớ rồi mà lại không nhớ về gia đình. Ngoài cái việc là các em có thể có dấu hiệu về bệnh về tâm thần thì còn có một cái vẫn có những cái hội chứng.
Các em sợ, các em không... Có chị, thì vẫn có những cái trường hợp là trẻ nó bình thường và nó tham gia học văn hóa nghề rất là tốt. Nói chung là trẻ bình thường, không có thiểu năng trí tuệ gì hết. Nhưng mà qua quá trình thăm vấn thì coi như là biết được là do là trẻ hoàn cảnh gia đình, cha mẹ bỏ, hoặc là vì lý do gì đó trẻ không muốn về gia đình nữa và trẻ giấu luôn, trẻ không khoai cay về gia đình. Thì nó có một số nguyên nhân sâu xa hơn chứ không có đơn thuần như hồi xưa là cha mẹ ly dị, hoặc là một con một phía hay một con hai phía, hoặc là hoàn cảnh quá khó khăn phải mưu sinh từ bé. Đó, thì bây giờ có những trẻ ở gia đình rất có điều kiện nhưng mà vẫn bỏ nhà đi tại vì cảm thấy là cha mẹ không quan tâm, hoặc là nghiện game thứ gì đó. Tức là vì cha mẹ có cảm giác cái số lượng thì nó lại giảm, nhưng mà cái nguyên nhân để trẻ bỏ nhà đi thì nó lại rộng hơn, phức tạp hơn. Thực tế ra thì cái việc mà bố mẹ mưu sinh phải để con cái lại tự lập nhiều hơn đó, thì cũng không làm cho các em bị tổn thương đâu. Mà cái tổn thương là cái sự vô tâm của bố mẹ cơ. Thì thật sự tiếp xúc với cán bộ bên thăm vấn thì có nhiều trẻ nói là cha mẹ bỏ bê, lo mưu sinh, lo kiếm tiền nhưng mà không có quan tâm gì tới suy nghĩ của con hết. Thành ra con cảm thấy rất là cô đơn. Vì sao em không nhớ quê em ở đâu? Vì sao em không nhớ tên mẹ cha từ lâu? Và vì sao em không nhớ cả tên em? Tại thông thường á, trẻ mà để mà tới trung tâm của tụi em là thông thường bị gãy từ gia đình rất là nhiều. Trẻ không có còn cái cảm giác quyến luyến, thân thuộc hoặc là một cảm xúc gì đó để mà bé nó muốn gắn kết nữa. Trẻ con bây giờ thực sự là nó dễ kích động hơn là chị em mình hồi xưa. Cái cảm giác mà dễ kích động chính là cái biểu hiện bên ngoài của một cái hội chứng gọi là hội chứng sợ bị bỏ rơi. Sao bị bỏ rơi? Tức là các em cảm thấy là các em đã bị thiếu tình thương quá. Dạ. Giống như là thiếu khí trời vậy, cho nên các em buộc phải tự vệ bằng cách rằng là hung hăng đi một tí, bỏ nhà đi một tí, hoặc là kiểu như là thử kiểm tra xem bố mẹ thực sự có thương mình không, có tìm mình không. Khi mà tụi em tiếp nhận trẻ ở trong trung tâm, trước tiên là tạo cho trẻ một cái cảm giác nó an tâm. Phải là an tâm và vui thì tụi nó mới có thể gắn kết được với tụi em. Sẽ cố hết sức trong cái vấn đề là rèn con lại. Tại vì khi con ở bên ngoài vô, trước tiên là cái vệ sinh thân thể sẽ rất là khó khăn. Nó đã quen ấy, cái gì cũng bất cần hết, thì sẽ phải tập luyện lại cho con từ đầu. Rồi những cái nếp sống cơ bản bình thường của một gia đình tụi em sẽ phải làm lại để cho bé nó hòa vô. Trước tiên là ổn định cho nó cái sống cái đạp, rồi sau đó thì tạo tới một chút đó là đề ra cho mình một cái mục tiêu, rèn luyện lại cho con cái chuyện gọi là học. Tại vì học thì sau này mới có thể sống tốt được, nên tụi em chủ lực ở đây cũng là học một ít văn hóa nè, rồi một ít nghề, rồi sau nữa tụi em mới tính từ từ, chỉ là những bước nhỏ thôi, chứ không có làm được cái gì cao siêu. Có khi những cái viên gạch đầu tiên là những viên gạch cao siêu nhất đó chị. Dạ. Khi mà chị tiếp cận với các em và thấu hiểu các em rồi thì chị có muốn, nếu như được nói với các ông bố bà mẹ đó, chị sẽ nói điều gì? Út thì cũng chia sẻ như thế này, Út chưa có làm mẹ nên Út không biết như thế nào. Nhưng để có được một đứa con đơn giản như bạn của Út nè, có nhiều người cứ một phát là có thể ra được con, còn có nhiều người phải vất vả lắm mới có được một đứa. Thì Út chỉ mong nếu như họ có đủ điều kiện thì hẳn tạo ra. Còn nếu như mà không chăm sóc được nó mà tạo ra nó như vậy thì rất tội. Mà đã tạo ra nó rồi thì cố gắng một chút xíu, chứ không có vì cái chuyện gọi là nhậu nhẹt rồi và đánh nó. Có nhiều thứ rất là buồn cười, rất là tệ. Ba mẹ có thể nhấn đầu tụi nó vào trong nước, đá một cái rồi văng vô cửa, thì bé nó cứ kể lại. Thì tụi em những cái thông tin đó tụi em cũng tiếp nhận một chiều từ nơi trẻ. Thì tụi em cũng thấy như vậy, thì đối với một người bình thường như em, có ba có mẹ bên cạnh, em thấy điều đó là quá sức. Em còn thơ dại thất lạc mẹ cha, không biết ngày trở lại, bao đau thương mà em nếm trải là vì đâu em ơi, đời em phải khổ đau. Xin nói ngay là Như Trẻ có cuộc chia ly Nguyễn thân Tiến thiết. Phát sinh năm 2003 được công an phường Tân Hưng Thuận, quận 12 thu gom rồi đưa vào trung tâm tháng 5 năm 2016.
Em nhớ mẹ tên là Nguyễn Thị Loan, phụ bán cơm ở gần chợ Bà Điểm, Hóc Môn. Mẹ cho em làm con nuôi cho một chú nào đó, sau đó em trốn đi chơi thì bị thu gom. Phát có nguyện vọng được về sống với mẹ. Mẹ ơi, con nhớ mẹ lắm. Con ở đây con chán quá. Con muốn về với mẹ. Con không đi nữa đâu mẹ. Nguyễn Văn Luận sinh năm 2002, quê ở Đồng Tháp. Ba mẹ đều đã mất. Luận là con út. Trên em có chị Ly, anh Bình. Chị Ly có một người con tên là Công. Luận sống với vợ chồng chị Ly. Sau đó theo anh chị lên quận 9 thành phố Hồ Chí Minh kiếm sống. Một lần Luận đi chơi rồi thất lạc. Do anh chị thường xuyên đổi chỗ ở nên em không biết địa chỉ để tìm về. Em cũng muốn xin lỗi anh chị chơi. Em muốn chơi. Con thất lạc lúc mà mẹ con bỏ con trong chợ lành. Mẹ nó mua đồ xong mẹ đi luôn. Võ Bá Nghĩa, ở nhà thường gọi là Ti, sinh năm 2004, quê ở Lâm Đồng. Cha Long, mẹ Ngọc. Cha mất mẹ đi bước nữa, đi sống với chị của ba mà em gọi là dì Lan ở Đồng Nai. Một lần mẹ đến chở em đi mua đồ ở chợ Bến Thành rồi không thấy mẹ quay lại. Nghĩa được đưa vào trung tâm này ngày 22 tháng 7 năm 2015. Em từng một lần trốn trại vào đầu năm nay để đi tìm mẹ. Con biết tại sao lại trốn vậy? Dạ nhớ quá. Đi nhà không mới trốn. Dạ con muốn tìm cho mẹ. Con muốn sống với cha mẹ. Trần Thanh Sơn, sinh năm 2008, bị công an phường Bình Hưng Hòa, quận Bình Tân thu gom vào trung tâm tháng 10 năm 2015. Em sống với ông bà ngoại đã già vì ba mẹ đã bị bắt. Ba tên Phước Tường, mẹ tên Thanh Thảo. Một hôm em đi chơi rồi không nhớ đường về. Khi thất lạc, em đang học lớp 2 nhưng không nhớ trường nào. Con tên nó là Nguyễn Phú Phường. Năm nay con 12 tuổi. Nhà con với cây xăng Bến Lức. Con đi em con đi chơi, con làm mất em con. Nguyễn Phố Phường, sinh năm 2005, quê ở Rạch Giá. Mẹ em có tên gọi là Bé Bịch, bán vé số ở Long An. Em ở nhà trông hai em trai thường gọi là Hai Lúa, em gái là Cát Tường. Hôm đó em làm lạc mất em Hai Lúa. Phường sợ bỏ đi rồi được đưa vào trung tâm vào Tết năm 2017. Lúc mới vào trung tâm, em khai tên mình là Phát vì em sợ không dám về nhà. Nhà nguyện vọng của con là muốn tìm lại được cha mẹ con. Con muốn về với cha mẹ con. Huỳnh Minh Quang, sinh năm 2008. Ba tên Dũng, mẹ tên Huỳnh Thị Kim Diệu, anh Hoàng, em Quân. Ba bỏ đi, ba mẹ con sống tại Vũng Tàu, mẹ làm nghề rửa chén thuê. Năm 2015, mẹ đưa em lên thăm bà ngoại ở thành phố Hồ Chí Minh. Em xin tiền đi mua đồ chơi rồi không biết đường về. Sau đó em được công an phường 16 quận Gò Vấp đưa vào trung tâm. Và con bây giờ con muốn nói gì với mẹ? Dạ, muốn nói là con xin lỗi mẹ, con xin tiền mua đồ chơi, con bị lạc, làm cho mẹ lo. Hồ Văn Nghĩa, sinh năm 2004, quê ở Kiên Giang. Từ nhỏ Nghĩa sống với bà nội, tên là bà Hồng, thường gọi là bà Ba ở Hà Tiên. Bà làm lúa, bà bị bệnh tim. Trong nhà còn có cô chú nhưng em không biết tên. Ba tên Pháp, mẹ tên em. Trên em là anh Trung, anh Chánh, chị Tiền. Các anh chị sống với ba mẹ ở Châu Đốc. Thỉnh thoảng thì riêng ba xuống thăm em. Tới năm 2012, em đi làm thuê rồi bị một người tên là Khánh bắt đưa lên thành phố Hồ Chí Minh đi xin ăn. Em trốn được, kêu cứu công an và được đưa vào đây. Em muốn ở lại trường để học. Đồng thời,
cũng mong muốn được nhìn thấy mẹ, vì từ bé em sống với bà, chưa biết mặt mẹ. Hồi xưa dạ con chưa thấy mẹ. Thưa quý vị, xin nói ngay là Như Chi Hề có cuộc chia ly thân thiết với nhiều anh chị em từng là học viên của trường Thiếu niên 3 và các trung tâm bảo trợ xã hội khác. Chúng tôi nhận thấy trưởng thành từ các trường ra thì đa số các bạn có nghị lực hơn và biết quý trọng tình cảm của người khác dành cho mình hơn. Mình cũng đừng có ngại, thì anh cũng là từng là học viên của Thiếu niên 3. Anh rời trường là năm 94, thì lúc đó chắc là Bình chưa vô hả? Năm đó nha, chắc em đã vô rồi đó. Nhưng mà khác với anh Linh thì là người mà chương trình đã tìm được cả ba lẫn mẹ. Còn trường hợp của Bình thì Bình chính là người đi tìm em gái của mình. Và Bình sẽ kể về nguyện vọng đi tìm em của mình đi. Dạ thì em có đứa em. Em cứ bình tĩnh thôi, em kể rõ lại câu chuyện của mình đi để mình có thể tìm được em Ngọc. Em có nhớ là em Ngọc là thất lạc năm bao nhiêu không? Khoảng cỡ 6-7 tuổi anh. Nhưng mà cái câu chuyện của em thất lạc như thế nào thì em có thể kể rõ hơn được không? Em của em ở với mẹ bán vé số ngoài Vũng Tàu á. Còn em thì em ở trong trường. Thì, lúc Tết em về nhà em thăm gia đình á, thì nghe mẹ nói là em của em đi lạc. Thì nói chung là lúc đó em cũng còn nhỏ, em cũng không biết gì hết. Thì lớn lên em về thì em cũng có đi tìm, nhưng em cũng không có phương pháp hay là phương án nào để tìm được em của em hết. Thì em mới có nghe từ cha của em á nói về cái chương trình Như Chi Hề có cuộc chia ly của mình. Thì em mới lên đăng ký em tìm em của em. Mà Bình không có nhớ chính xác là cái thời điểm ngày tháng năm nào em mình đi lạc đúng không? Dạ. Dạ. Bây giờ thì anh sẽ mời Bình, chúng ta sẽ cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây. Mình cùng theo dõi nha. Nguyễn Thị Mộng Ngọc. Rồi tôi thấy nó thấy thương quá, giống như cúp bế, thì kêu cúp bế từ nhỏ. Cô bận đồ cho nó mà vẫn đi, ai cũng trầm trồ, trời ơi, nhỏ thấy thương quá trời. Nó rành lắm, khôn dữ lắm. Mà chỉ có cái là cứ bỏ nhà đi không vậy. Vậy đó. Hồi đó là đi học chưa cô? Có học đâu, rồi đó là khổ người chết, vẫn ra đây bắn số vậy, có căn cư đâu mà học. Học hành gì đâu. Thì sao làm như cái số nó không có ở nhà gì, cứ đi theo họ không vậy hả hết, lần này tới lần kia không biết bao nhiêu lần vậy đó, khổ gì đâu. Chứ mỗi lần về ở hai mẹ con cô không có nói con đừng đi. Trời ơi nói dữ lắm, chứ lần mà nó đi về bà già về nhéo mình mấy bằng tiếng thì cô cũng nói con đừng có đi nữa, ngàn ở nhà với mẹ nghe, mình nó đâu có nghe lời đâu, rồi rốt con đi. Cô khổ gì đó, biết gì khổ nữa, rồi cái về rồi rốt con đi hoài vậy. Có khi nào Ngọc tới đây Bến Tre không? Có lần cuối cùng mà Bình nó dẫn em nó về dưới ăn Tết với bà nội nó, là lần đó rồi cái nó ra cái là nó hình như cũng năm đó hay năm sau vậy đi mất luôn. Năm đó mình như mình 12 tuổi. Đi ra đây thì em đang đi bán vé số. Thì về thì hai anh em gặp nhau rồi có đi coi xiếc. Tối thì ngủ rồi sáng dậy là đi về quê đó. Bữa đó cũng có đi chung với cậu Bảy nữa. Thì ra vài ngày xong rồi đưa Ngọc lên đây lại. Xong rồi mình về trong trại mình thọ một cõi đó mình ở tiếp. Thì là không gặp nhau nữa tới giờ luôn.
Nên là cuộc sống nó không có thể nào mình nhớ được những, thậm chí quá khứ của mình còn không nhớ. Ký ức của mình hồi nhỏ mình cũng đâu có nhớ được đâu. Tại vì bị vùi lấp luôn vậy đó. Nên mình sống trong môi trường phức tạp mà mình đâu phải sống được cái mái ấm như những người khác đâu. Khi mà mình đi về, mình về mà khỏi cái mái trường đó là mình cũng lớn rồi, lúc đó là mình trưởng thành rồi. Thì khi mình bước ra thì mình cũng đang suy nghĩ đến giờ, không có suy nghĩ đến việc nhiều, mình chỉ biết để làm, để tồn tại trước đã. Thì sau này thì mình mới nghĩ đến cái việc là tìm em. Thì đến khi mình có công việc làm ổn định rồi đó, mình mới nghĩ đến việc tìm em thì mình mới lên chương trình mình nhờ. Có một thời gian mình cũng có ra ngoài Vũng Tàu này, mình cũng có in ra mấy cái tờ giấy á, là để mà tìm kiếm em á. Mình cũng có dán khắp Vũng Tàu này nè. Rồi nói chung là cũng không có thông tin gì hết. Tại vì bây giờ mình nói thiệt chứ, tại vì giờ có con thì mình phải lo cho con thôi. Chứ nếu mà không có con mà chỉ cần mình nhìn thấy em mình thôi, mình chết mình cũng chịu. Đó là thực tế. Tại vì bây giờ mình phải cuộc sống mình phải lo cho con mình nữa. Chứ mà anh em mình nói giờ gặp được nó rồi thì vui. Bình kể cho anh và khán giả được nghe là Bình sống ở trong trường thiếu niên từ năm nào tới năm nào hả Bình? Em vô trường khoảng cỡ năm 93, năm 94, không nhớ chính xác. Năm em về với gia đình thì năm 2003. Thế là em sống ở trường được 10 năm. Dạ. Coi như là thời gian đi lạc là coi như là Bình sống ở thiếu niên 3. Nhưng mà lúc là thời gian đó thì Bình sống ở khu nào? Thì bước đầu mới vô thì em ở khu B. Xong rồi nói chung là còn nhỏ đó cho nên là thầy cô chuyển qua bên khu A. Xong rồi sau này nữa thì qua tới khu C. Vì Bình không được theo dõi chương trình từ ban đầu á, cho nên là Bình không có được nghe câu chuyện của một em tên là Mai Thị Ngọc, đã được nuôi dưỡng từ ở trường mầm non 4. Em có biết trường mầm non 4 ở đâu không? Có biết không? Dạ. Trường mầm non 4 đối diện với lại thiếu niên 3. Đúng rồi. Em nhớ không? Em biết trường đó đúng không? Dạ. Và thậm chí là có... Như vậy là em Ngọc, em của em, sống ở mầm non 4 suốt 6 năm. Cùng cái thời gian mà em sống ở trường thiếu niên 3 10 năm. Chỉ cách có một con đường thôi. Và thậm chí là có 2 tháng em Ngọc đã sống ở trong khu nữ của trường thiếu niên 3. Hai anh em cùng trường mà không biết nhau. Bữa nào dắt con xuống chơi nha. Dạ. Con là vô. em tìm được gia đình. Dạ. Lúc nào mà Ngọc cùng gia đình thì chắc chắn là sẽ mời trường đến để các thầy các cô có thể đến tham dự được thì rất là vui ạ. Con về ạ. Thầy với em giữ gìn sức khỏe. Em xin chào thầy. Thế là gần đến năm mà em sống ở đây là em luôn luôn nghĩ là em chỉ có một mình thôi đúng không? Vâng ạ. Em hồi xưa em đứng trên đây em nhìn xuống qua bên đó thì em thấy quen quen. Tức là đã từng đến đấy rồi. Thì em nghĩ là thế. Nếu mà từng đến đấy rồi thì trong trường hợp nào? Hình như là đi thăm anh hay sao? Thăm anh Bình. Vâng. Hồi xưa em vào đây thăm anh em rồi hay sao? Anh Bình á? Vâng. Tức là anh Bình ở trong trường thiếu niên 3. Thì do em nghĩ thế thôi, còn anh có ở hay không thì em cũng... Đã từng bao giờ em sang đây để tìm anh chưa? Em không sang tìm anh mà đợt trước bị phạt sang đấy thì em cũng có hỏi thăm. Thì mọi người bảo là Bình thì có nhiều Bình lắm. Từ xưa đến giờ thì nhiều Bình ở. Em cũng không biết họ tên nữa. Vậy trong những cái lần mà ví dụ như sang bên này sinh hoạt chung giữa hai trường á, mà em không nhìn là người nào có thể là anh của em à?
Không mà em không nhớ được mặt cho nên là. Nhưng mà trong câu chuyện này thì em có biết là nếu mà để đi tìm em là ai? Dạ, anh em. Anh em là người chủ đi tìm. Anh em nói rằng anh em dù có chết anh em chưa tìm được em. Dạ. Nghe câu này của anh em rất hạnh Bất phúc. ngờ luôn. Vâng. Tại vì đàn ông họ đâu có nói ra cái cảm xúc của mình đâu. Biết là anh em cũng là người mà cũng phải bước vào đời sớm như em ạ. Vâng, em biết. Anh biết gì về anh? Em cũng nghĩ anh thế. Em thì em sống với mẹ mà em còn có mẹ. Anh em thì hồi xưa em gặp bố thì không thấy anh, thì em nghĩ anh em còn vất vả hơn em. Em nghĩ thế. Nếu mà muốn nhắn anh em một câu thì em sẽ nói gì? Em nghĩ mẹ với lại anh em sẽ tự hào về em. Không có mọi người em vẫn sống tốt. Mặc dù cũng có nhiều cám dỗ nhưng em cũng vượt qua được hết. Và bây giờ em sống rất hạnh phúc. Cho nên là anh với mẹ em hãy yên tâm. Cái là lớn nhất anh làm cho người thân. Vâng. Cảm ơn em. Đã bao lâu rồi em hằng khát khao tìm về tổ ấm. Bà Út với dì Sáu em và cậu Bảy Ru thì có lý do để mà không lên trên trường quay để mà đón Ngọc được. Nhưng mà Ngọc chỉ cần về Vũng Tàu đến cái công viên cũ, đi sâu vào một chút nữa là gặp lại mẹ với dì với cậu thôi. Còn bây giờ Ngọc ơi, em quay lại đây nào. Ba em. Thế rồi để gọi em, thế rồi để cho em niềm khát khao cháy bỏng. Có một ngày trở về quê hương, có một ngày sum vầy giữa tình thương. Thế rồi để tặng em, thế rồi để cho em một trái tim yêu đời. Xưa nghẹn ngào dòng lệ tuôn rơi, giờ góc về trong vòng tay yêu thương. Thế rồi đời tặng em, thế rồi đời cho em một trái tim yêu đời. Giữa nghẹn ngào dòng lệ tuôn rơi, giữa ngày về trong vòng tay yêu thương. Giữa nghẹn ngào dòng lệ tuôn rơi, giữa ngày về trong vòng tay yêu thương. Thưa các bậc cha mẹ, hãy yêu con mình nhiều hơn thêm một chút nữa. Vì là có những bậc cha mẹ mà chiến tranh đã không cho họ được sống bên các con của mình để che chở cho các con giữa
bom rơi đạn nổ. Có người mẹ thấy chiến sự nổ ra khi mà bà đang cuốc dãy cách nhà 3 cây số. Bà đã không dừng lại, không trốn đi mà băng đồng về với các con. Và vào lúc mà bà bị trúng bom ngã xuống thì người con trai lên 6 của bà vẫn chưa hiểu gì cả. Chỉ lưu trong ký ức cho đến tận ngày nay là có một con chim sáo nó bay vút lên cao, rồi mẹ ngã xuống giữa vạt bắp xanh tươi. Thưa quý vị, câu chuyện chia ly thứ hai trong Như Chè Có Cuộc Chia Ly đêm nay có mặt ở đây với chúng ta đó là ông Nguyễn Hiệp, ông Nguyễn Văn Kiệt và bà Nguyễn Thị Gạo, là 3 người con mồ côi trong chiến tranh, những người đã chứng kiến sự ra đi đau thương như thế nào của người mẹ. Xin mời chú Nguyễn Hiệp chia sẻ. Quê của tôi là ở Đại Cường, Đại Lộc, Quảng Nam. Mẹ tôi mất tháng 7 năm 1967. Lúc ở quê là mẹ tôi nuôi là 5 đứa con, sống rất là vất vả. Cho nên đưa tôi vào sống ở Đà Nẵng, còn lại là nuôi mấy đứa anh em. Nói thêm là quê tôi là chiến tranh là rất là gay gắt. Ban ngày Mỹ hay thả bom máy bay. Rồi có lúc thì đi càng qua rồi cứ gặp dân là cứ hay bắn, bất kể là già trẻ. Rồi ba tôi thì là du kích và bắt trước đó là 3 năm, tức là năm 1964. Và khi mà mẹ chú mất thì năm anh em chú cũng được đi cho họ hàng bà con đúng không ạ? Lúc mà chú Hiệp ở Đà Nẵng thì chú Kiệt và cô Gạo đang ở đâu ạ? Chú Kiệt lúc đó đang ở đâu ạ? Lúc đó là ở An Nghĩa. Thì trong khi đó là bác Nguyễn Thái Hoành ở thành phố ra ngoài đó chở tôi vào trong này, ở trong này. Sau tới năm 74 là con em út tôi nó chết. Thì trong khi đó ông chú thứ 9 của ông già là ông dẫn đi về ở Phú Quốc. Như vậy là chú ở thành phố Hồ Chí Minh, còn lúc cô Gạo ở đâu ạ? Cô ở An Hải. Rồi sau đó được cô đưa về Nha Trang. Dạ vâng. Còn người em thứ 5, chú Nguyễn Văn Năm thì ở lại Đà Nẵng với người bác tên là bác Ánh, là bác Tranh đúng không ạ? Vâng, anh Nguyễn Văn Năm là sau này là Mỹ nó đưa dân, tất cả đưa dân ở miền Trung ở huyện Thanh Điền đưa vào Đà Nẵng hết. 4 anh em đều đưa vào hết đó. Thì em Năm thì là ở với bác Ánh, tức là bác Tranh. Bác Tranh đi bán cà rem rồi sau đó thất lạc. Dạ vâng, và thưa quý vị, chú Hiệp đã gửi thư đến với Như Chè Của Cuộc Chia Ly từ mấy năm trước, và chú viết là ước nguyện và cũng là cái niềm hạnh phúc không gì đơn giản hơn của chú là tìm gặp được em Năm, và gia đình đã nhận ra là có một người trong thông báo của Như Chè Của Cuộc Chia Ly có thể là ông Năm. Và bây giờ thì xin mời chú Hiệp, chú Kiệt với lại cô Gạo sẽ cùng theo dõi xem có đúng là em của các cô chú hay không nhé. Căn nhà của đa số những người thất lạc gia đình thường giống nhau ở một điểm là chiếc bàn thờ trống. Ông Phùng Quốc Độ cũng chọn một ngày, ngày mùng 4 Tết hàng năm để lấy làm ngày giỗ cha mẹ tổ tiên. Ra mùng 1 chuối rồi trưng nhớ ông dò giờ biết cái nào mà quả cho bà mẹ vô chết lắm, nhớ biết là chết. Ông chết một cân đồng bỏ chết giật bắp, bỏ là chết vô giật bắp, và khi đó là giật bắp mà có một cân khấu để mà hót á, mà khi miệng nổ là bà chết giật bắp. Thì con nhớ là có một cô á dẫn ở Sài Gòn, mình là hỏi lỡ ông Bắc là ông Mảnh đó. Nhưng mà nó nhớ tên là Hiệp Kiệt của Lâm Bút, là cứ nhớ trong lòng này, con ruột đây. Năm chính là tên của ông Độ hồi nhỏ. Nhà bác Anh lúc đó ở gần phà An Hải. Ngày ngày Năm vẫn vác thùng đi bán cà rem dạo qua cái đa Hà Thân này. Khoảng năm 70 hay 71, một lần Năm đi bán cà rem rồi leo lên một chiếc xe và để chiếc xe lam ấy chở mình đi mãi. Sau này, khi đã lấy vợ có con, hai vợ chồng ông đã đạp xe lại khu vực này. Nhưng khung cảnh đã đổi khác, không tìm ra bác Anh. Lại nói về cái hôm đi lạc, ông Độ còn ghi nhớ đó là ngày 23 tháng 2 âm lịch. Đứng khóc tại bến xe
người ta đưa về cho bà Trần Thị Trích nuôi. Bà cụ có 3 người con đi hoạt động đã hy sinh. Năm vừa chăn trâu vừa làm rau liên. Đất nước thống nhất chưa lâu thì xảy ra chiến tranh biên giới. Ông xung phong đi bộ đội. Khi xuất ngũ thì lập gia đình, nuôi 5 người con đến trưởng thành. Ông vẫn sống ở quê của mẹ Trích là Hòa Quý, quận Ngũ Hành Sơn, tức là vẫn chỉ ở trong Đà Nẵng này thôi. Anh em thì hiệp kịch của Trung Quốc hiện giờ thất lạc ở đâu? Đang tìm của anh em. Lúc nào thì chú hay nhớ về gia đình? Lúc nào cũng nhớ gia đình. Lúc nào cũng nhớ, còn vấn đề là ông bà, cha mẹ, anh em, thịt rồi gần thấy cũng buồn cảnh đôi lúc rồi nói tiếc. Rồi làm xôi tội chuyện mình muốn rằng gặp anh em, rồi gặp bà con, rồi gặp anh ấy, rồi điều quý trọng nhất. Và đó có phải là em Năm của các cô chú không ạ? Chú Năm thì vẫn ở Đà Nẵng từ đấy cho tới bây giờ. Bây giờ thì chúng ta sẽ mời chú Năm vào để xem là chú Năm có nhận ra được anh chị ruột của mình hay không. Mời chú nha. Dạ. Rất giống tôi. Hình tiếng nó là biết thôi. Vâng. Bây giờ mà chú anh nhìn thấy người thân thì liệu anh có nhận ra không? Đau y 50 năm rồi. Phải 30 mấy 50 năm rồi. Chẳng 50 năm, từ năm 67. Mẹ mất năm 67 đúng không ạ? Mẹ mất sau ông già. Sau ông già là năm 64. Dạ. Đây ạ, đây có thể là... Bây giờ thì gia đình mình phải chứng minh thôi. Nó giống mà ốm, nó giống y. Thì đúng vậy anh Kiệt. Đấy, giống không? Có nhìn anh Kiệt không? Nhìn cô bố không? Chị bố mà có bớt con rồi. Nhớ chị không? Không nhớ chị. Gạo dạ vâng, thế thì bây giờ mình có cái gì để nói nào? Cái ngày mà cả gia đình... Anh Hiệp, cái chị Gạo. Chị Gạo. Anh Hiệp có câu chuyện về cái ngày mà đến Đà Nẵng rồi mỗi người một nơi ạ? Tới từ cái thời điểm đó là ra Đà Nẵng xong rồi em ở lại với bác Ánh. Ông bác Ánh. Anh với anh Hiệp là bác Trần á đưa vô Sài Gòn với ông Út nữa. Dạ. Đó. Thì 4 á thì ở đó là con 10 đi ra Nha Trang. Dạ. Dạ cái lúc đấy thì chú xin thế nào ạ? Hả? Chú ấy xin đi theo cùng thế nào ạ? Lúc đó là em Năm á là bị đau cái chân. Đau cái chân gió gót mà. Rồi là bác Trần gái á là đưa anh với Kiệt Quân Út vào Sài Gòn. Em mới lại nói với bác rằng là con muốn đi không? Đi với bác không? Phải không? Con muốn đi với bác vô Sài Gòn. Đúng không? Dạ vâng, ở đây còn có các anh chị là Chứ con của bác Ánh, con của bác Tranh. Dạ xin mời mọi người ạ, mọi người nói cái gì đi ạ? Dạ. Dạ. Trần đó. Dạ. Em cũng mừng lắm. Dạ. Em cũng mừng quá. Tôi biết nói ra. Dạ vâng, ở đây có ai nào? Đúng không ạ? Vâng. Thế ai là người lúc ấy 12 tuổi mà được 2 tuổi mà được? Cảm ơn chương trình. Đã có những cái chương trình này. Bây giờ mình lên mình đoàn tụ thế ạ. Vâng, đây rất là đông người cùng lên. Vì bãi họ nghe mày giữ giữ chỉ mà. Chú Hiệp này. Mày đi rồi, biết mày đi đâu? Đi rồi. Mày đi đâu? Chứ đâu thương mày lắm. Không biết hay gặp là mừng quá. Cảm ơn chương trình rất nhiều. Chú Hiệp là người mà đi tìm em. Chị là sao? Dạ. Sao em không nhớ chị? Không, cho cái nào nhớ nhá. Nhớ có bán bao nhiêu em? Đúng rồi. Thôi đi về em. Bây giờ em ở đâu? Dạ em ở Đà Nẵng.
Dạ, xin chúc mừng gia đình. Thì cảm ơn chương trình rất là nhiều. Không biết là gì nhà đâu. Vậy hả? Nhờ có chương trình mà Dạ, tìm lại em chị. Chú kìa, đây là người đi tìm chú. Tìm từ năm 80 đến giờ ạ. Anh Hiệp. Xin chúc mừng gia đình ạ. Còn em ghé. Rồi em mốt mất rồi. Đây là làng Trang Điền thuộc Đại Cường, Đại Lộc, Quảng Nam, nơi cha mẹ các anh chị làm nông và đánh giặc ngoại xâm. Chỗ rặng tre kia trước nền nhà cũ là nơi người cha đã hy sinh, và là nơi sau đó đúng 3 năm người mẹ chạy về giữa trận càn, chỉ còn cách vài mét thôi mà bà không bao giờ còn che chở cho các con được nữa. Sau này cả anh Năm và anh Hiệp đều đi bộ đội, nhưng số phận đã không để họ gặp nhau tại biên giới Tây Nam. Anh Hiệp từng về An Hải tìm em Năm mà không được. Đêm nay, tất cả 4 anh em còn lại từ nhiều tỉnh thành khác nhau đã đoàn viên nơi đây. Xin được chúc mừng. Dạ vâng, thưa quý vị, tối nay chúng tôi đã nói về tình yêu thương của cha mẹ dành cho các con, và tôi rất là tán thành với câu nói của cô giáo Loan rằng là có rất nhiều người thì rất là khó mới có được một muộn con. Cho nên là có được một muộn con rồi thì cũng phải nghĩ xem là yêu thương con như thế nào là vừa đủ, như thế nào mới là đủ để đứa trẻ được lớn lên thành người mà chỉ trong trường hợp rằng là nó không cảm thấy là bị bỏ rơi ngay trong cái tổ của mình. Và ngược lại thì thưa các anh các chị, những người con mà không có cha mẹ bên cạnh thì các anh chị hãy tin rằng là cha mẹ dù không có được hưởng cái số phận là được ở bên cạnh con cái mà để che chở cho các con cái, nhưng mà tình yêu thương của cha mẹ để lại thì mãi mãi ở bên chúng ta, đúng không ạ? Vâng ạ, hôm nay chia vui với các anh chị. Dạ. Tôi cũng rất là cảm ơn chương trình, nhờ chương trình mà tôi được tìm được là em tôi. Dạ, chúc mừng gia đình. Thưa quý vị, để xem lại như chàng của cuộc chia ly số 111 với chủ đề yêu con, yêu bao nhiêu cho đủ, quý vị có thể truy cập vào trang web của chương trình hãy lên tiếng.vn từ ngày mai. Giờ phát lại trên sóng VTV1 vào lúc 14 giờ 15 phút chiều thứ Bảy tuần tới, và trên sóng VTV4 vào lúc 14 giờ 10 phút ngày 15 tháng 7. Và xin chào và gặp lại quý vị trong như chàng của cuộc chia ly số 112.